Xin chào các bạn, mình giới thiệu cái máy đánh chữ Olivetti. Máy này đánh khổ A3, A4, nặng khoảng 10-15 kg lượng. Sử dụng bàn phím tiếng Việt và tiếng Anh và các phím số khác. Vỏ là bằng nhôm, phía trước thì viền nhựa, khung nhôm. Hình thức tổng quan còn lành đẹp tốt. Đây, Olivetti Made in Italy của Ý. Tổng quan đây, liên lạc hết nha, rất đẹp. Và đây là các phím chữ của máy này, đánh ra còn rất là rõ nét nha. Viết hoa viết thường, tiếng Việt có dấu. Và các phím số nè, các ký tự nè, còn rất đẹp. Vỏ hộp kim nhôm, rất cứng cáp. Các phím chữ còn đều nét hết nha, còn rất nét, đầy đủ. Và hai cái miếng nhựa zin. Khi mua máy sẽ được tặng kèm một bộ ruy băng mới cho các bạn về sử dụng và tặng kèm một bộ niền cũ này cho các bạn về thay nha. Bởi vì cái này phải xài đúng cái niền trục lớn nha. Trục này 6 ly lận nha các bạn. Và cái máy này chỉ đánh được một màu thôi. Gạt lên gạt xuống hai chế độ này là không đánh lên mực nè. Chế độ này mới đánh lên mực thôi nha. Đây các bạn nhìn thấy đó. Đây là các phím chữ của máy này đánh ra nha. Máy này sử dụng còn gọn lành hết các bạn nhé. Về các bạn là chỉ cần ráp ruy băng vô và ráp giấy vô là có thể soạn đơn soạn thảo bill này nọ, hoặc là sưu tầm sử dụng. Phím này là phím lùi nè. Còn phím này phím hoa để với chữ in hoa. Còn cái này hai chế độ, hai nút này là canh bản lời. Cái máy này nó không có nút gạt bản lời, chỉ có canh bản lời tự động. Đấy, thì nó sẽ bị khóa lại. Khi mà về sử dụng thì các bạn ấn giữ ở đây và đẩy sang bên này, chiều từ trái sang phải. Và bên này cũng vậy, ấn giữ đây và ấn nút này, đẩy qua đây thì có thể mở khóa, mở thanh đẩy. Máy sử dụng ngon lành hết nha các bạn. Video của mình tới đây cũng hết rồi. Xin cảm ơn các bạn đã xem video. Ai có nhu cầu mua thì cứ liên hệ số điện thoại của mình để dưới bài viết nha. Xin cảm ơn các bạn.